Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 21, sau khi từ biệt mọi người trong Tang Nạp Thôn, Tần Vũ cùng Văn Phong đã liền phóng người rời đi khỏi nơi này. Trải qua một đoạn đường dài di chuyển, hai người rốt cuộc cũng dừng lại ở tại một tòa thành thị nhỏ, sau đó cùng nhau đi vào bên trong. Ở tại đây, trò chuyện cùng Văn Phong một hồi, Tần Vũ cũng nói mình muốn đi tới thí luyện. Bởi vậy, nhanh chóng lấy ra một món đồ tỏa ra một màu vàng rực, Văn Phong cũng liền mở nó ra và giúp Tần Vũ đi tới được nơi mình cần. Nương theo đó, chỉ trong đoạn thời gian ngắn, Tần Vũ đã liền xuất hiện tại một căn phòng nhỏ. Ngay lập tức, có một bóng người già nua đã liền đi tới. Sau đó, nhắc Tần Vũ đứng vào trung tâm, vị lão già kia liền thi triển bí pháp đưa Tần Vũ từ truyền tống trận rời đi. Và rất nhanh, Tần Vũ đã liền rơi xuống nơi thí luyện. Tuy vậy, ngay khi Tần Vũ vừa tới nơi, một cỗ áp lực vô hình đột nhiên đè xuống. Lúc này, Tần Vũ đã không còn giữ được thân hình của mình ổn định nữa. Ngay lập tức, anh ấy liền gục người xuống mặt đất. Gần chỗ đó, có một tên to con vạm vỡ tên Mạnh Long cũng bước vào thí luyện. Thấy Tần Vũ như vậy, hắn ta cũng liền lớn tiếng mỉa mai. Và tất nhiên, Tần Vũ cũng liền đáp trả vô cùng cứng rắn. Tuy nhiên, áp lực ở nơi này quá lớn, làm Tần Vũ cũng chẳng có sức cùng hắn đôi co. Lúc này, cơ thể Tần Vũ bị luồng áp lực không ngừng trùng kích. Sau một đoạn thời gian chịu đựng, luồng kinh khí bên trong người Tần Vũ bỗng dưng bạo phát. Ngay lập tức, anh ấy liền bị cỗ áp lực kia trần bay ra xa, thân thể cứ thế mất khả năng chống cự, bị văng ra hàng chục mét mới dừng lại được. Cố gắng đứng dậy, Tần Vũ cứ thế bước từng bước về phía trước, mặc cho áp lực cùng gió lốc liên tục thổi qua cơ thể. Có thể nói, dưới áp lực tận cùng, mỗi bước đi của Tần Vũ đều nặng tựa Thái Sơn. Tuy nhiên, đang trong lúc cố gắng, Tần Vũ lại gặp phải vấn đề lớn. Lúc này, luồng phong bạo kia mang theo hơi lạnh đã liền đóng băng cơ thể Tần Vũ, khiến anh ấy không thể nhúc nhích. Bởi vậy, nhanh chóng triệu hồi ra một luồng năng lượng nóng cháy xua tan băng hàn, Tần Vũ sau đó mới tiếp tục bước tiếp đi về phía trước. Rất may, nhờ có luồng năng lượng kia chắn trước mặt, Tần Vũ mới có thể bước tiếp về phía trước, mặc cho hàn phong không ngừng quét qua. Cuối cùng, dừng lại ở tại một chân núi nơi khởi nguồn của hàn phong, Tần Vũ nhìn thấy trước mặt mình chính là một thanh thần kiếm. Cảm thấy nghi hoặc, Tần Vũ liền truyền âm hỏi Ốc Lam về chuyện này. Bởi vậy, nghe thấy những gì Tần Vũ nói, Ốc Lam đã liền đi ra ngoài xem thử. Sau đó, quan sát một hồi, ông liền dùng tay chạm xuống mặt nước. Ngay lập tức, mặt nước cũng liền đóng băng cánh tay của ông lại. Lúc này, Ốc Lam giật mình, rốt cuộc ông cũng phát hiện ra đây chính là nhất nguyên trọng thủy, thứ này đủ để so sánh với thần hỏa. Nghe vậy, Tần Vũ cũng không khỏi kinh ngạc, cứ thế mặc cho hàn phong quét qua, Ốc Lam vẫn đứng tại chỗ giảng giải cho Tần Vũ hiểu về những thứ này. Chính bởi thế, sau một hồi nghe Ốc Lam giải thích, Tần Vũ cũng hiểu ra phần nào. Bây giờ, anh ấy mới chân chính hiểu được thực lực của Lan Thúc. Thời gian qua đi, sau quá trình tu luyện dài đằng đẵng, ngâm mình trong gió lốc cùng áp lực, Tần Vũ rốt cuộc cũng đột phá. Ngồi lặng lặng tại chỗ, ánh vàng theo đó cũng không ngừng bao quanh cơ thể anh ấy. Rốt cuộc, cảnh giới linh hồn của tinh thần biến đã có bước nhảy vọt. Lúc này, Tần Vũ đã đột phá cảnh giới linh hồn đại viên mãn. Bởi vậy, khả năng quan sát cùng cảm nhận của Tần Vũ là vô cùng nhạy bén. Tu luyện một hồi lâu, Tần Vũ cũng liền tỉnh táo trở lại. Chứng kiến sự đột phá mới này, Tần Vũ vô cùng sung sướng. Nhanh chóng trở lại Khương Lan giới, Tần Vũ liền cùng hai huynh đệ của mình giao thủ một chút để kiểm nghiệm thử. Và rất nhanh, cuộc chiến đã liền diễn ra, Hầu Phí giống lên một tiếng, chỉ thấy một đạo hắc sắc côn ảnh như hai mà một xuyên qua không gian tới trước mặt Tần Vũ. Tần Vũ thân hình thông thả nhoáng lên, dễ dàng tránh được côn này. Sau đó, Hầu Phí với Hắc Vũ cùng nhau liếc mắt, từ từ gật đầu, Hắc Bổng, Xuyên Vân Thương cơ hồ đồng thời công kích đến Tần Vũ. Côn ảnh, thương ảnh không ngừng hướng Tần Vũ đánh tới, mà Tần Vũ phảng phất giống như treo người để dễ dàng tránh qua. Có thể nói, Tần Vũ lúc này đã trở nên rất mạnh mẽ, bất luận là tốc độ cùng nhãn quang, anh ấy đều tiến bộ vượt bậc. Bởi vậy, đối diện với Hắc Côn cùng trùng thương liên tục đánh tới, Tần Vũ cũng toàn bộ tránh né hết, tốc độ là vô cùng kinh khủng. Cuối cùng, trong tay Tần Vũ đột nhiên xuất hiện một cây côn, sau đó anh ấy liền thi triển Tam Thập Lục Côn, côn pháp của hầu tộc, khiến Hầu Phí đứng hình. Ngay lập tức, hắn ta cũng liền kêu gào với Tần Vũ, để tu luyện côn pháp đó, hắn đã phải luyện tới 3 vạn năm, vậy mà Tần Vũ lại tu luyện chỉ 3.000 năm đã thành công, thật đáng kinh ngạc. Cứ thế mọi người tiếp tục bàn luận vô cùng sôi nổi. Đến đây thì hết tập 22/5 tinh thần biến. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.